năm trước. Cho dù tụi mày đã cách xa tao hàng trăm thước, nhưng mà đó mới là động lực để tao cố gắng. Tao không phải là một thằng hơn thua, tao không háo thắng. Sống hết cuộc đời, tao chỉ mong được từng bạn sẽ mãi luôn bình đẹp và không bao giờ gặp nạn. Tao luôn cầu nguyện cho gia đình của tao một ngày nào đó sẽ khá hơn, và anh trai của tao đã không còn phá hơn. Nhớ ngày trước tao có nhiều chuyện phải đáng lo, suy nghĩ về chuyện không đáng có. Anh trai tao vào tù lúc mà tao còn đeo khăn quàng đỏ, nhưng mà thôi bây giờ tao đã không còn bán nó. Nhiều chuyện hơn thua đó thôi tuyệt bước đi ra ngoài kia, tao đã freestyle và tụi mày đi ra ngoài rìa. Sống cho hết cuộc đời tao chỉ mong có tiền thiệt nhiều, mua vòng dây sức bạc đeo trên nó feel. Bởi vì đó là thứ tao cần, thứ tao yêu, không cần phải băn khoăn về giá trị là bao nhiêu. DCO deny ở trong tim không cạo kiểu, tao vẫn mãi là tao, rap về những thứ mà tao feel. Check it out.